Bạn đã bao giờ dừng lại để nghĩ rằng thế giới tự nhiên với tất cả vẻ đẹp ngoạn mục của nó cũng là một sân khấu cho những màn lựa lọc tinh vi và thuyết phục nhất mà bạn có thể tưởng tượng chưa? Đó là nơi mà những gì bạn thấy thường không phải là những gì bạn nhận được. Không có phán xét đạo đức ở đây, chỉ có bản năng sinh tồn trần trụi. Lừa dối là công việc thô sơ của duy trì sự sống. Với vô số loài, khả năng đánh lừa hay che mắt kẻ khác là chìa khóa sống còn. Đôi khi là mồi nhử lấp lánh, đôi khi là hòa mình biến mất. Sân khấu lừa dối trải rộng khắp trái đất, từ vực thẳm đại dương đến đỉnh núi băng giá. Ngụy trang thụ động hay mồi nhử chủ động đều là sản phẩm của chọn lọc tự nhiên. Tự nhiên không thường cho sự công bằng, chỉ thường cho điều hiệu quả. Kẻ săn mồi giỏi hơn, con mồi phải tinh vi hơn. Cuộc đua không bao giờ dừng lại. Có lẽ hình thức lừa dối phổ biến nhất trong vương quốc động vật là ngụy trang. Nghệ thuật không bị nhìn thấy tới mức như biến mất khỏi nhận thức. Không phải là mặc trang phục, mà là trở thành chính bối cảnh. Màu sắc, hoa văn, kết cấu hợp nhất với môi trường. Tạc kè hoa là biểu tượng, đổi màu linh hoạt để phù hợp lá, vợ, đất, một thích nghi cứu mạng. Khi đứng yên, kẻ săn mồi chỉ thấy cành cây, chiếc lá, bữa ăn bị bỏ lỡ. Một ngày nữa để sống, dưới sóng, màn biến mất càng ngoạn mục, cá đá, độc, ly như tầng san hô sông. Ngụy trang vừa phòng thủ vừa là vũ khí tấn công. Bồ que, cành cây biệt thọ. Bướm đêm cánh lần vào vỏ cây, biến mất trước mặt chim ăn mồi. Từ Bắc Cực đến Thảo Nguyên, ngụy trang là trò chơi nhận thức. Một áo ảnh tĩnh lặng tái diễn triệu lần mỗi ngày trên khắp hành tinh. Ngụy trang là hòa mình, bắt chước là giả vờ thành kẻ khác, một lời nói dối táo bạo để trông hay hành xử như loài nguy hiểm hơn. Bướm chúa tích lũy độc tó, dạy chim bài học đảng. Bướm phó vương vô hại, nhưng cánh gần như y hệt. Kẻ săn mồi né tránh. Đó là bắt chước Batesian, dựa vào ký ức sợ hãi của kẻ săn mồi. Ruồi già ống vỗ về như ống bắp cày, được yên thân nhờ uy danh mượn được. Hiệu quả phụ thuộc tỷ lệ. Quá nhiều kẻ già, áo ảnh sẽ vỡ. Bắt chước cũng có thể là bẫy tấn công. Đốm đóm cái bắt chước tín hiệu giao phối của loài khác. Được tưởng tình yêu, nhưng là cái chết cận kề. Sức mạnh thôi thúc sinh sản bị vũ khí hóa. Một trò chơi lừa và phần lừa đầy rủi ro. Nơi danh tính là tấm khiên, cũng là mồi nhử. Fan 4, giá chết. Khi không thể thoát, một số loài chọn bất đồng như xác. Opossum là biểu tượng của chiến lược này. Nó ngã gục, mềm nhũn, tỏa mùi thối. Kẻ săn mới bỏ đi tìm mồi tươi. Có thể duy trì vài phút đến vài giờ, rồi lặng lẽ rời đi. Chiến lược này xuất hiện ở nhiều nhóm. Hognose, dọa không xong thì diễn kịch, quằn quại, lật ngựa, há miệng như xác. Bị lật sắp, nó lại cố tình ngửa ra. Nhiều bộ cánh cũng cố mình rơi như viên đá. Chim tìm theo chuyển động sẽ bỏ qua. Một phản xạ đơn giản có thể cứu mạng. Thanatosis nhắc ta, đôi khi không hành động là hành động hay nhất. Trên sân khấu sinh tồn, im lặng có thể là tiếng gầm vang dội nhất. Phần 5. Mồi nhử và bẫy. Ở đáy sâu thiếu thức ăn, cá cần câu biển gai lưng thành can câu với mọi phát sáng. Ánh đèn hải đăng thôi miên kéo con mối lại gần. Cầm bẫy khép lại trong tích tắc. Bản năng kiếm ăn bị vũ khí hóa. Rùa cá sau ngụy như khúc gỗ, nằm trọ với miệng há sạn. Mỗi giả trên lưỡi vẩy gọi con cá tò mò. Khoảnh khắc quyết định, cú độp như búa ta, hồi tụ tiến hóa. Nếu không đuổi được, hãy lừa mới tìm đến bạn. Cùng một logic vô vàn hình thái, áo ảnh trở thành vũ khí sắc bén nhất của kẻ săn mồi kiên nhẫn. Phần 6. Chim cúc cứu trong tố. Một chiến lược sinh sản, lừa loài khác nuôi con mình. Vật chủ xây tổ để trứng, thời khắc cúc cụ chờ đợi. Trong vài giây, trung la được thể cho khéo léo. Qua nhiều thế hệ, trung cúc cụ hóa bậc thầy giả dạng, và thường không hề hay biết cúc cụ con nở sớm hơn, nằm lời thế sinh tồn. Bản năng thúc ép, loại bỏ mọi đối thủ trong ở. Miếng đỏ há rộng đòi ăn, bản năng làm cha mẹ khiến chúng kiệt sức. Một cuộc chạy đua vũ trang, chư học phát hiện cúc cụ học giả mạo tốt hơn. Tàn nhẫn nhưng hiệu quả, một kiệt tác Machiavelli của tự nhiên. Phần 7. Suy ngẫm cuối cùng, từ tạc kè biến mất đến cúc cụ ký sinh. Tất cả là sự khéo léo của tiến hóa, không phải ác ý kiểu người, mà là lời dạy thanh lịch đôi khi tàn bạo. Mọi mánh lửa là một chương trong sự thi sinh tồn. Không có một con đường duy nhất dẫn đến thành công. Kẻ mạnh, kẻ nhanh, kẻ ấn mình, kẻ kiên nhẫn và kẻ lừa dối cũng vậy. Thế giới phức tạp hơn bề ngoài rất nhiều. Hãy nhìn kỹ hơn, đặt câu hỏi về những gì ta thấy. Khi môi trường bị phá vỡ, những thích nghi tinh vi cũng lung lay. Bài học dành cho ta, tôn trọng, bảo vệ và tiếp tục tò mò.
Lần tới giao rừng hay bờ biển, hãy nhớ bạn đang ở giữa các bậc thầy ảo ảnh, mỗi loài một câu chuyện.